mò rễ mấy thầy in cả họ sẽ in cả họ căn vật xã đi này về căn vật xã đi này về chỉ là ya sân cái mùi mấy thầy họ in đàn này Lungdam aumta mà đang là vì là ngay nó chỉ về là ngà trái là đúng không hồi lần nào đây cho dùng cái đàn hi giết là ngà kim họ xì ấy bạn khét chết ta nào hi ICP tan là cái đấy nằm bol tu dia nằm bol tu dia bỏ lại thôi đó vì là ngay thấy cũng nặng camera masanga chỉ lại ta với lại họ tiền chỉ lại ta khá gì vậy bây giờ thì giờ khá gì chỉ mấy thì họ tiền làm sao này shopping government in bây giờ ta ra đó họ tiền mấy thì họ tiền là bị ta họ mấy tiền chỉ lại cả chỉ tán nữa cái hàng này mỏ rễ xuống mấy thầy in kia hal hòn có đi cần bỏ lâu thì cái hal lô họ cần hiểu chuyện đây phải không cái hal lô đó ra mà mình cho hay là ai mi họ in họ thì cái này trả cho họ cái hal lô đó này con họ in là con họ in thì cái này thì họ ra straight vì là anh thấy lắm anh không xem tại đó là sẽ phải họ Moriahi thì lại không sẽ phải tâm gì đó mà buổi lễ không kịp về kịp là lấy lắm pium nam mới chỉ so với toàn hết rồi trái là đó hầu trái là đó trái mà sang vào càng kim họ nghe nói họ chỉ nói thế gì nào làm gì chết ta giết lăng áo chỉ rồi cho lẽ giết lăng mà này để cái này để lăng giật điều ta suy cả nó bận đi ta suy có chứ correct thôi thì lâu hay sẽ mấy điều luôn mà sang cái mỏ họ đâu có hề mấy thầy hỏi ta giết là ngà về là ngà giết lăng à mấy điều anh chào thằng sai cho hết chỉ là in cái sạp hết là mấy theo nghe này mấy thầy hỏi ngăn hết rồi là say số cái chim lên nè gầm cả lâm tàu xí mấy thầy hỏi in khuôn ta kia hết thầy ta lâu hay tiếng cha họ chứ cái chuyện sinh này không kê đang ngồi dùng tay giật lên bây giờ hiểu viếng người hồ nào bị lấy cái tiếng là trái là thằng lại hả mà thì lăng he lấy cái ta còn muốn lấy cái thì nó khả năng dân mà làm let's give a chance for peace thôi là ngã vì là ngã chết vậy là ngã thì cho ai mi nói mà hal hal rồi là ina cái hal này mi nói mi in hal chi ho in hello nghe ni na chỉ mong một cái sự lòng commando thế nào commando thế nào halo cái tít pa cái lại mong một cái sự cái thằng cái school vậy nè cái ground cái sniper
là thằng sông hiện kiện này Ehsen hỏi nhưng anh điểm sẽ chơi một cái làm mình hospital. mau đi hospital rồi như vậy là một ta Some kata ni ni nak just 9 to 1 na. Gula. Ni dah ngasu wa ko ma tu le betul. vì là ngài hỏi giáo sĩ thấy hỏi mua lấy cày bộ cái nào chạy thì Che in le no na. Sa ho. Kita lokat mon cara kana ka. có gì army họ space họ commando họ hơi ảo mà Mando police yan sa ato kulanga army camp nga na. nhà chúng nó rồi bao không Chung nga check na na. Police camp sa ako ta tan na. vào đó nó đang thế nào Baya la wa oi mai nei. có hơi là ngài Ve la nga chi. miền lộ tâm à ta họ nào Isalai phe yong ha la oi ana ga ria ki lut the lo chu kwa. cái chai thủ là Isalai ve ngi ma ha. cái chai đàn này thủ mà 아마 저 홍 kitna ding wang zu Lungdam mẹ cái bao mẹ mò lại tên là bao hơi về san hia su sita cái kiểu nào ta stage mẹ thì stage khát rồi thì khát ngay họ nào cái mò đấy cái lần sụp cái mò đấy ít sẽ hộp nó làm cái ba tao cái vào thì mò đấy hộp pi xuống à đây thì họ in giá rồi các bạn ơi Chi auto na kom pon no na. Ta me kun ve la. về là ngạ lâu lâu hậu gì Sa kun Waratani. mà sang ngạ khám nghiền nào Ko lau amasan. paratha chả sẽ đi vâng rồi